xuất hiện nhiều giáo án như Cốc Mo tự lực mùa 13. Nhìn lại quá khứ, đấu trường chân lý đã từng xuất hiện không ít lối chơi dị với những tướng đỡ đòn chuyển thành chủ lực gây sát thương, tướng gây sát thương lại thành đỡ đòn chủ lực. Điển hình như trong mùa 13, lối chơi Cốc Mo dây chuyền tự lực đã trở nên khá nổi tiếng và được đông đảo game thủ sử dụng như một cách giải trí vì nó vừa mạnh vừa vui. Và tương tự như mùa 13, mùa 14 cũng có một số tướng sở hữu thanh năng lượng cực ngắn và có tiềm năng đỡ đòn cao là Yumi. Cụ thể hơn, Yumi có tổng năng lượng là 30 nên chỉ cần 3 đòn đánh hoặc thời gian ít hơn khi bị tấn công là con bài này đã có thể tung ra kỹ năng. Hơn nữa Yumi cũng có nội tại tăng năng lượng nên có thể kích hoạt dây chuyền tự lực rất nhanh. Vì nguyên nhân này, Yumi kết hợp với hai trang bị đỡ đòn cơ bản như giáp HP và thú tượng cùng với dây chuyền tự lực sẽ trở thành một bức tường ở tuyến trên. Đặc biệt là so với Cốc Mo, Yumi cũng có thể tăng khả năng đỡ đòn với nội tại của quân sư khi đứng ở hàng trên. Cộng với nội tại tăng HP, tăng giáp, kháng phép, sát thương của các tộc hệ còn lại, Yumi đang được nhiều game thủ tin tưởng và sử dụng làm tướng đỡ đòn khi có dây chuyền tự lực trong mùa 14.